Ác mộng của Soja bắt đầu. Dù con trai lớn hỏi thế nào, cô ta vẫn một mực khẳng định ông bố chồng và bà mẹ chồng chỉ đi dạo phố. Con trai lớn tức giận lấy điện thoại ra, mở lịch sử cuộc gọi cho Soja xem, nói rằng ông bố chồng đã gọi cho anh. Mọi chuyện trong nhà anh đều đã biết hết. Abu trước giờ chưa từng đánh cô ta. Con trai lớn nói rằng chính vì Abu chưa từng dạy dỗ cô nên cô mới trở thành như bây giờ. Hôm nay anh sẽ dạy cho cô một bài học để cô biết mình nên làm gì. Vì Soja không chịu đi đón ông bà nên con trai lớn tự mình đi đón. Sau đó, con trai lớn theo nhiếp ảnh ra tới đầu làng gặp ông bố chồng và bà mẹ chồng. Vừa thấy họ, con trai lớn liền bước tới chào hỏi. Anh nói tất cả là lỗi của mình, lờ do anh không dạy dỗ tốt Soja mới để cô ta làm ra chuyện quá đáng như vậy. Anh xin ông bà nể mặt mình, mơ tha thứ cho Soja. Anh sẵn sàng chấp nhận mọi một hình phạt mà ông bà dành cho Soja. Trước mắt đưa họ về nhà trước, mọi chuyện về nhà rồi nói tiếp. Phải nói con trai lớn rất khéo ăn nói. Anh nhận hết lỗi về mình, chỉ mong ông bà chịu về nhà và tha thứ cho Soja. Ông bố chồng nói, chuyện này không liên quan tới con trai lớn. Muốn xin lỗi thì để Soja tự nói. Nếu Soja không xin lỗi thì họ sẽ không về nhà. Mọi chuyện trở nên khó xử. Con trai lớn tiếp tục xin ông bà về nhà trước, mong họ tha thứ cho hành động trước đó của Soja. Anh nói rằng tất cả đều do Soja bốc đồng gây ra, xin ông bà bao dung cho cô ta. Con trai lớn còn đảm bảo từ nay về sau, Soja sẽ đối xử với ông bà giống như trước đây vợ cả từng làm. Ông bố chồng nói vẫn chưa muốn về. Nếu Soja thật sự biết sai, vậy sao cô ta không tới để xin lỗi trực tiếp? Con trai lớn giải thích rằng Soja còn phải chăm sóc cặp song sinh. Cô ta vốn định đi cùng anh, nhưng nhất thời không rời được. Giờ cô ta đã biết sai rồi. Lee Min Ho từ trong lều bước ra. Nó nói với con trai lớn rằng Soja không cho nó ở trong nhà, còn đuổi nó ra ngoài, nhờ con trai lớn đòi lại công bằng cho nó. Con trai lớn an ủi Lee Min Ho, nói rằng từ giờ trở đi sẽ không ai đuổi họ đi nữa. Họ sẽ cùng anh về nhà, không cần lang thang ngoài hoang dã nữa. Ông bố chồng lại bắt đầu làm cao. Ông nói Soja không tới xin lỗi thì ông sẽ không về nhà. Cô ta nhất định phải xin lỗi. Con trai lớn không khuyên nổi ông, đành quay sang khuyên bà mẹ chồng. Anh bảo bà về nhà trước, còn có thể chăm sóc hai đứa nhỏ. Nói rồi kéo bà đứng dậy. Nhưng bà mẹ chồng cũng nói, chính mình bị Soja đuổi ra ngoài, chẳng lẽ cứ sống ở đây mãi sao? Ông bà mới là chủ nhà, không nên bị đuổi ra ngoài như vậy. Con trai lớn nói điều này không sai. Dù ông bà có xấu xa thế nào thì họ vẫn là trưởng bối trong nhà. Soja đuổi họ đi là sai. Con trai lớn nói xong liền dọn lều. Anh nói với ông bà rằng mọi chuyện trong nhà đã xử lý xong, họ có thể yên tâm về nhà, sẽ không còn ai dám đuổi họ đi nữa. Con trai lớn tiếp tục thu dọn đồ đạc. Anh bảo ông bà chuẩn bị. Anh nói rằng mọi việc đã xong, anh đã xử lý xong mọi việc, giờ chỉ chờ họ về nhà. Căn nhà lớn trong nhà vẫn là của ông bà, không ai tranh giành nhà với ông bà cả. Ông bà cứ yên tâm về nhà ở. Con trai lớn còn mong rằng ông bố chồng và bà mẹ chồng vì cặp song sinh và vì anh đừng đuổi Soja đi. Dù sao cặp song sinh cũng cần người chăm sóc, họ có thể dạy dỗ Soja thế nào cũng được, chỉ cần không đuổi cô ta đi. Con trai lớn đưa ông bố chồng và bà mẹ chồng về nhà. Hôm nay họ không cần ngủ ngoài hoang dã nữa. Khi về tới nhà, cửa lớn đã bị khóa chặt. Con trai lớn đặt đồ xuống, rồi tiến tới gõ cửa. Gõ mãi vẫn không có ai trả lời. Anh gọi Soja ra mở cửa. Soja hỏi bên ngoài có những ai. Con trai lớn nói rằng anh đã đưa ông bố chồng và bà mẹ chồng về rồi. Bảo Soja mau mở cửa và chuẩn bị xin lỗi ông bà. Nghe nói ông bà cũng về. Soja bảo con trai lớn đưa họ đi tìm Maria. Cô ta nhất quyết không mở cửa. Thấy Soja không mở cửa, con trai lớn liền trèo từ ngoài vào sân. Con trai lớn bảo ông bố chồng ngồi nghỉ một bên. Anh nói đã xé nát toàn bộ giấy tờ rồi. Dù có gọi người tới, không có giấy tờ làm chứng, cũng không ai đứng về phía cô ta. Nghe nói giấy tờ đã bị xé. Bà mẹ chồng nói con trai lớn làm đúng. Không còn giấy tờ nữa, thì căn nhà lớn lại thuộc về ông bố chồng. Họ lại có thể ở đây rồi. Ông bố chồng vẫn chưa hài lòng. Ông nói phải đuổi Soja đi, bắt cô ta ra ngoài lang thang như họ. Ông còn ném giày về phía con trai lớn, mắng anh không có bản lĩnh. Giờ ngay cả kho cũng không cho Soja ở, bắt cô ta ra ngoài lang thang. Rồi quay sang gào lên với ông bố chồng. Cô ta nói rằng ông bố chồng và bà mẹ chồng đã phá hỏng cuộc sống của cô ta. Bao nhiêu người lớn tuổi, cô ta bắt họ rời khỏi đây. Con trai lớn liền ra tay đánh Soja. Anh nói căn nhà này là của ông bố chồng, có đi thì cũng là cô ta đi. Soja hét lên, cô ta nhất định không đi. Cô ta đã lấy cả hai anh em họ làm chồng, vậy mà đến chỗ ở cũng không cho cô ta. Cô ta nói họ quá tàn nhẫn.
Hôm nay cô ta phải đòi lại, căn nhà thuộc về mình. Cô ta chỉ vào căn nhà nói với con trai lớn rằng mình đã quen sống ở đây rồi. Cô ta nhất định muốn căn nhà này, bắt ông bố chồng và bà mẹ chồng đi ở với Maria. Bà mẹ chồng đưa cho con trai lớn một cây gậy. Bà nói mình cũng quen sống ở đây rồi. Nếu Souza muốn nhà, thì cứ đi tìm Maria mà giành. Dù sao căn nhà Maria ở vốn là của con trai lớn. Nếu Souza đuổi được Maria đi, thì để cô ta ở đó. Souza nói họ không ai đuổi được Maria. Maria bảo cô ta đi thì cô ta cũng không đi. Cô ta nhất quyết ở đây. Con trai lớn nói Souza chỉ được ở kho. Souza đòi ông bố chồng chia nhà cho mình. Cô ta còn nói, ông bố chồng đã đem nhà của con trai lớn giao cho Maria, nhưng lại không cho chính con trai mình ở. Nếu ông bố chồng không dám đi đuổi, thì Maria không bao giờ đi. Ông bố chồng liền ngăn cản. Ông còn cầm dây ném về phía Souza, bảo cô ta không được đi gây sự với Maria. Căn nhà là do chính ông cho Maria ở. Muốn đuổi Maria đi thì chỉ có ông mới có quyền. Nhà đã loạn thế này rồi, vậy mà ông bố chồng vẫn nghĩ tốt cho Maria. Xem ra chuyện ông từng nói, đã ký hợp đồng cho Maria thuê nhà 3 năm, có lẽ chỉ là nói dối. Có lẽ ông định đợi sức khỏe khá hơn, rồi lại đi tìm Maria nói chuyện. Giờ ông bố chồng đi lại khó khăn, cũng coi như cho ông nếm mùi ở liều rách. Con trai lớn không muốn Souza bị đuổi đi lang thang. Anh tiếp tục bảo cô ta ở tạm trong kho. Souza cũng hiểu con trai lớn là vì tốt cho mình, nhưng kho quá bẩn thỉu. Cô ta nói, nơi đó không thể ở được. Con trai lớn nói, bẩn thì dọn dẹp rồi ở kho. Nói cho cùng, con trai lớn vẫn banh Souza. Anh bảo cô ta đừng gây chuyện nữa. Nếu còn tiếp tục làm loạn, thì đến kho cũng không được ở. Souza nói, vốn dĩ cô ta cũng không muốn ở kho. Con trai lớn bảo cô ta vào phòng khách đun nước pha trà, rồi ra xin lỗi ông bố chồng và bà mẹ chồng. Ông bố chồng nói, ông không chấp nhận lời xin lỗi. Sai lầm của Souza, không phải xin lỗi là xong. Con trai lớn nói, anh biết lỗi của Souza là không thể tha thứ. Anh quay sang tìm bà mẹ chồng, bảo bà thay ông bố chồng dạy dỗ Souza cho đàng hoàng. Lần này hai người hiếm khi đồng lòng, cả hai đều không đồng ý cho Souza ở lại. Bà mẹ chồng lại quay sang tìm Souza, nói rằng bà cũng không còn cách giúp cô ta nữa, thì chuẩn bị ra ngoài lang thang đi. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng bày mưu cho Souza. Cô ta nói căn nhà này là của mình, không ai có quyền đuổi cô ta đi. Bà mẹ chồng lại gọi Souza ra ngoài, bảo cô ta dọn dẹp kho trước, tạm thời cứ ở kho. Souza bảo bà mẹ chồng đừng lo chuyện kho của cô ta, kho đó nên để ông bố chồng và bà mẹ chồng ở. Nếu họ không ở kho thì cứ ra ngoài lang thang. Bà mẹ chồng chỉ vào kho nói rằng giờ Souza cũng không đủ tư cách ở kho nữa, chính cô ta mới nên ra ngoài lang thang. Con trai lớn bảo bà mẹ chồng bớt nóng giận, anh sẽ tự xử lý. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, chỉ nói miệng thì không ích gì. Ông bảo bà mẹ chồng ra tay đuổi Souza đi. Souza nói cô ta đi đâu, con cũng phải đi theo. Bà mẹ chồng đứng dậy tiếp tục dạy dỗ Souza, bảo cô ta đi đun nước pha trà. Bề ngoài con trai lớn có vẻ banh ông bố chồng, nhưng thực chất là đang tạo cơ hội cho Souza ở lại. Ông bố chồng nói với con trai lớn, ông nhất quyết không uống trà, bảo anh đuổi Souza đi. Souza lại từ phòng khách đi ra. Cô ta nói, cho dù ông muốn uống, cô ta cũng lười chẳng buồn pha. Con trai lớn đang cố hết sức nói đỡ cho Souza, nhưng Souza lại liên tục thách thức giới hạn của ông bố chồng. Anh sai Souza dọn dẹp sân, bảo cô ta vào phòng khách đun nước, pha trà cho ông bố chồng. Ông bố chồng chỉ thẳng vào Souza nói rằng, ông không cần cô ta dọn dẹp sân, ông chỉ cần Souza biến mất khỏi mắt mình. Con trai lớn vẫn đang cố khuyên Souza đi dọn dẹp sân, để cô ta thể hiện được giá trị của mình. Như vậy Souza mới có thể ở lại. Con trai lớn vì muốn Souza ở lại, đúng là đã đau đầu không ít, nhưng Souza lại chẳng hề để tâm. Cô ta ngồi bệt xuống đất, tiếp tục cãi tay đôi với ông bố chồng. Cô ta nói, mình biết ông bố chồng thích Maria, nếu cô ta không có chỗ ở, thì sẽ đi tìm Maria, khiến Maria cũng không có chỗ ở. Souza tiếp tục thách thức ông bố chồng. Cô ta nói, chỉ cần ông đuổi cô ta đi, thì cô ta sẽ lập tức đi gây sự với Maria, buộc Maria phải cút đi. Mưu kế của Souza quả thật rất hiệu quả. Ông bố chồng lập tức bị cô ta nắm thóp. Ông nói vì nể mặt cặp song sinh nên cho phép Souza ở lại. Bà mẹ chồng nói nếu Souza muốn ở lại thì tiếp tục ở trong kho, đợi sau này biểu hiện tốt hơn rồi mới được ở nhà lớn. Souza nói cô ta nhất định không ở kho, bắt cô ta ở kho thì cô ta sẽ đi tìm Maria. Ông bố chồng nói chỉ cần Souza biểu hiện tốt thì có thể ở nhà lớn. Souza nói cô ta không biết phải biểu hiện thế nào, cô ta chỉ chịu trách nhiệm chăm sóc cặp song sinh, việc dọn dẹp và nấu nướng.
nhất định phải có người chia sẻ với cô ta. Soja đứng ngoài mặc cả điều kiện với ông bố chồng. Trong bếp, con trai lớn đang bận pha trà, anh hoàn toàn không biết chuyện bên ngoài, anh còn hy vọng nhân lúc ông bố chồng uống trà, Soja sẽ chịu xin lỗi, mong ông bố chồng đừng đuổi cô ta đi. Nhưng thực tế, Soja đã lợi dụng mối quan hệ, đặc biệt giữa Maria và ông bố chồng, ép ông bố chồng phải để cô ta ở lại. Con trai lớn bưng trà ra ngoài, bảo Soja mang trà cho ông bố chồng và xin lỗi. Soja nói cô ta sẽ không bưng trà, cũng không xin lỗi. Con trai lớn đành tự tay bưng trà cho ông bố chồng, rồi nói với Soja rằng nếu muốn ở lại căn nhà này thì phải được ông bố chồng đồng ý, không chịu xin lỗi thì ông bố chồng sẽ không tha thứ. Thấy Soja không chịu xin lỗi, ông bố chồng liền tìm lối thoát cho mình. Ông nói mình rất rộng lượng nên sẽ không đuổi Soja đi, còn chuyện bắt cô ta dọn sân chỉ là ông tự tìm bậc thang xuống mà thôi. Soja cứ lười lợm không chịu dọn sân, ông bố chồng cũng hết cách, cuối cùng đành đồng ý cho Soja tiếp tục ở lại. Sáng sớm hôm sau, ông bố chồng đi chợ sớm mua bắp và cà chua. Ông đưa những thứ đó cho bà mẹ chồng, nói rằng ông không yên tâm về Soja. Từ nay việc nấu ăn giao cho bà mẹ chồng lo. Bà mẹ chồng bảo ông cứ yên tâm, hôm nay bà sẽ nấu. Soja thấy ông bố chồng giao đồ cho bà mẹ chồng, biết rằng mọi người đã không còn tin mình nữa. Con trai lớn bảo Soja nên biết đủ, nếu không phải ông bố chồng mềm lòng thì cô ta đã bị đuổi ra ngoài lang thang rồi. Anh bảo Soja đi lấy quần áo bẩn ra ngoài giặt. Những ngày tháng yên ổn của Soja đã hoàn toàn chấm dứt. Ngay cả bà mẹ chồng, người từng đứng chung chiến tuyến với cô ta, giờ cũng bắt đầu quay lưng lại với cô ta. Bây giờ, Soja đã không còn ai để dựa dẫm nữa. Ngay cả con trai lớn, người hôm qua còn bênh vực cô ta, hôm nay cũng không còn tin cô ta nữa. Bởi vì, bà mẹ chồng đã nói ra chuyện Soja từng 2 lần bỏ thuốc hại mình. Chuyện đó khiến ngay cả bà mẹ chồng cũng không thể nhịn nổi. Bà ta yêu cầu ông bố chồng phải dạy dỗ Soja thật nặng. Soja thấy tất cả mọi người đều quay sang công kích mình, lại bắt đầu khóc lóc than với con trai lớn. Cô ta nói mình bị ông bố chồng và bà mẹ chồng bắt nạt, nhưng lần này con trai lớn cũng không nói đỡ cho cô ta nữa. Con trai lớn nói Soja rơi vào tình cảnh hôm nay hoàn toàn là do tự chuốc lấy. Từ nay anh ta sẽ không bảo vệ cô ta nữa. Ông bố chồng vừa dạy dỗ Soja xong thì đến lượt bà mẹ chồng tiếp tục. Ngay lúc Soja đang giặt đồ, bà mẹ chồng lại mang thêm một chiếc quần của mình ra, ném xuống đất bắt Soja giặt luôn. Soja cầm chiếc quần lên rồi ném đi. Cô ta nói hôm nay chỉ giặt chiếc trong chậu thôi, ngày mai mới giặt tiếp. Bà mẹ chồng nói hôm nay bắt buộc phải giặt xong chiếc quần này, không chỉ quần, còn có cả chăn mền nữa. Nói xong, bà mẹ chồng lại ném thêm mấy tấm chăn xuống đất, bảo Soja giặt xong thì gọi mình, vì bà ta còn mang thêm đồ ra cho cô ta giặt nữa. Bà mẹ chồng làm vậy đúng là có hơi quá đáng, rõ ràng là đang cố tình nhắm vào Soja. Xem ra hôm nay Soja có giặt mệt nghỉ rồi. Ngay lúc Soja đang bận rộn giặt đồ, bà mẹ chồng lại kéo con trai lớn vào bếp, bắt đầu mách tội Soja. Bà ta nói khi ông bố chồng lang thang ngoài hoang dã, ngón tay bị côn trùng cắn, giờ đã bị viêm nặng rồi. Tất cả đều là do Soja gây ra. Bà mẹ chồng lại tiếp tục xúi giục, khiến mối quan hệ giữa con trai lớn và Soja xấu thêm. Bà ta nói lần này ông bố chồng lang thang bên ngoài, bờ côn trùng cắn vào tay, giờ ngón tay đã sưng to, tất cả đều là lỗi của Soja. Nếu Soja không đuổi ông bố chồng ra ngoài, thì sao ông lại bị côn trùng cắn chứ? Bà ta bảo con trai lớn phải xử Soja cho hả giận, thay ông bố chồng và bà ta trút giận. Sau đó bà mẹ chồng bắt đầu chế thuốc bôi cho ông bố chồng. NHNG mẹo dân gian của bà mẹ chồng đúng là không ít. Bà ta tiện tay lấy muối và bột mì, trộn chung lại với nhau, thế là thành thuốc sát trùng. Đúng là quá thần kỳ. Bà mẹ chồng chuẩn bị thuốc xong, liền ra ngoài băng bó cho ông bố chồng. Vì không có băng gạc phù hợp, bà mẹ chồng đành lấy vải vụn, rồi dùng kéo cắt gọt, cắt vải thành kích thước phù hợp. Sau khi cắt xong, bà mẹ chồng bôi thuốc lên miếng vải, rồi quấn lên ngón tay bị thương của ông bố chồng. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng, thuốc bà làm có thật sự hiệu quả không? Bà mẹ chồng bảo ông cứ yên tâm, bài thuốc này là bí truyền trong nhà, hiệu quả cực kỳ tốt. Toàn bộ quá trình băng bó lúc nãy đều bị Soja đứng xa nhìn thấy. Soja nói thời tiết nóng thế này, mấy cách dân gian của bà mẹ chồng không ổn đâu. Bà mẹ chồng nói ngón tay ông bố chồng ra nông nỗi này, tờ cả đều là do Soja. Con trai lớn bảo Soja ra chợ mua thuốc bôi về, nhưng ông bố chồng không cho. Ông nói rằng ông không dám dùng bất cứ thứ gì do Soja mang về. Bà mẹ chồng bảo ông cứ yên tâm, thuốc do bà pha còn hiệu quả hơn cả thuốc mua ngoài. Soja lúc này không dám nói lời nào nữa,
Cô ta biết mình đã phạm phải sai lầm rất lớn, cúi đầu bắt đầu giặt quần áo cho mọi người. Quần áo treo trên thùng sắt đều là do Soja giặt. Giặt nhiều như vậy, cô ta cũng đã mệt rã rời. Đúng lúc này, bà mẹ chồng đi tới. Soja nói với bà mẹ chồng rằng tấm chăn dưới đất hôm nay không giặt nữa. Hôm nay cô ta đã mệt lắm rồi, chăn để ngày mai giặt. Lần này bà mẹ chồng thật sự nổi giận. Bà ta đi tới nhấc tấm chăn lên, rồi nói với Soja rằng chỉ khi giặt sạch hết mấy tấm chăn này mới được nghỉ, nếu không thì đừng hòng tiếp tục ở lại đây. Soja là người đã phạm lỗi. Trước sự gây khó dễ của bà mẹ chồng, cô ta chỉ có thể chấp nhận, bởi vì trong nhà không còn ai đứng ra bênh vực cô ta nữa. Nếu dám phản kháng, người chịu thiệt chắc chắn sẽ là cô ta. Ông bố chồng đứng một bên quan sát, chỉ cần Soja dám phản kháng, ông sẽ lập tức ra tay dạy dỗ. Bà mẹ chồng lấy lò nướng trong nhà ra, ràn đều than củi bên trong, sau đó đi tới chỗ để củi, lấy thêm một ít củi khô. Khi đi ngang qua Soja, bà ta còn dùng củi để dọa nạt cô ta, bắt cô ta phải giặt chăn cho sạch sẽ, nếu giặt không sạch thì phải giặt lại. Bà mẹ chồng giờ đã có người chống lưng, bắt đầu lên mặt hống hách trước Soja. Soja cũng khá nhẫn nhịn trước sự khiêu khích của bà mẹ chồng, cô ta im lặng cúi đầu tiếp tục giặt đồ. Bà mẹ chồng tỏ ra rất hài lòng, bà ta cho củi vào lò nướng, rồi đổ thêm dầu đốt lên trên, châm lửa đốt. Sau khi thu dọn xong, bà mẹ chồng gọi con trai lớn đi lấy bắp, bà ta muốn nướng bắp cho mọi người ăn. Con trai lớn vào bếp, lấy bắp do ông bố chồng mua từ tủ lạnh, mang ra sân, bắt đầu lột vỏ bắp. Ông bố chồng đã nghỉ ngơi ở nhà 2 ngày liền, giờ cơ thể ông đã hồi phục, bắt đầu phụ giúp sắp xếp than củi, chờ than cháy đều để nướng bắp. Bà mẹ chồng từ bếp mang bánh mì ra, gọi Lee Min Ho tới ăn. Lee Min Ho nói nó đợi ăn bắp nướng, không thích ăn bánh mì. Bà mẹ chồng lại bưng bánh mì gọi ông bố chồng, nhưng ông cũng không ăn, ông cũng đợi ăn bắp nướng. Soja đi tới, cô ta đặt cặp song sinh xuống đất, rồi quay sang chỗ con trai lớn lấy bắp. Cô ta nói trái bắp này là của mình, cô ta cũng muốn ăn bắp nướng. Con trai lớn đứng dậy tranh với cô ta. Soja không đưa bắp cho anh, còn ném vỏ bắp vào người con trai lớn, mắng con trai lớn quá nhu nhược, không giống đàn ông chút nào. Cô ta bảo con trai lớn phải giống mình, dám đối đầu với ông bố chồng và bà mẹ chồng. Con trai lớn không thèm để ý, giật trái bắp lại từ tay cô ta, không cho cô ta ăn. Soja mất bắp, lại nhặt trái bắp đã được sơ chế dưới đất, cầm lên rồi ăn ngay tại chỗ. Cô ta không chờ bắp nướng chín, cầm bắp sống lên định ăn luôn. Ông bố chồng đi tới, bảo cô ta đặt bắp xuống. Ông nói bắp này là do ông mua, không cho Soja ăn. Soja không thèm để ý tới ông, cầm bắp sống tiếp tục ăn. Hành động của Soja khiến ông bố chồng nổi giận, ông tức giận vươn tay định giật lại. Soja xoay người bỏ đi, còn nói với ông bố chồng và bà mẹ chồng rằng trái bắp này cô ta nhất định sẽ ăn. Cô ta cũng không ăn không bắp của ông, cô ta có thể giúp mọi người nướng bắp. Nói xong, Soja đi tới lò nướng bắt đầu nướng bắp. Trước mắt cô ta có 5 trái bắp, cô ta lẩm bẩm tính toán, trong nhà có 4 người lớn, mà bây giờ có 5 trái bắp, cô ta có thể ăn 2 trái. Vì cô ta là người nướng bắp, nên cô ta muốn ăn thêm 1 trái. Con trai lớn nghe thấy lời Soja nói, anh hỏi cô ta ăn 2 trái. Vậy con anh là Lee Min Ho sẽ ăn gì? Soja nói con anh còn nhỏ, không cần ăn. Cô ta đúng là kẻ chuyên gây chuyện, chỉ cần cô ta còn ở trong nhà, thì nhà này không ngày nào yên ổn. Soja nghe thấy mình không được ăn bắp, liền cãi lại. Cô ta nói tính cả 2 đứa song sinh, trong nhà có 7 người, song sinh cũng nên được chia phần. Tóm lại cô ta nhất định phải ăn 2 trái bắp, còn họ ăn hay không, ăn có nổi hay không thì mặc họ. Chỉ vì mấy trái bắp mà cả sân bị làm cho bừa bộn. Con trai lớn để xoa dịu mâu thuẫn, đề nghị Soja dọn dẹp sạch sân, rồi sẽ cho cô ta ăn bắp. Soja đồng ý, cô ta đi lấy chổi, bắt đầu quét sân. Con trai lớn lo Soja ăn nhiều bắp, nên tự mình đứng nướng bắp, tránh để Soja tới giật bắp. Con trai lớn bảo Soja quét cho sạch, nếu không dọn sạch sân, tờ hờ đừng mơ ăn bắp nướng. Soja nói nếu không cho cô ta ăn, thì cô ta sẽ ăn phần của Lee Min Ho. Lee Min Ho sợ hãi, chạy tới mách con trai lớn, nói Soja muốn giật bắp của mình, nó sợ sẽ không có bắp ăn. Con trai lớn bảo nó yên tâm, dù anh không ăn bắp, cũng nhất định để Lee Min Ho được ăn. Soja đúng là chỉ có bản lĩnh đó thôi, đến bắp của trẻ con cũng muốn giành. Một lát sau, con trai lớn nướng xong bắp, Soja đứng bên cạnh lải nhải đòi ăn. Con trai lớn chỉ vào bắp, nói với cô ta rằng 5 trái bắp này không có phần của cô ta, tính cả nhiếp ảnh gia vừa đủ 5 người. Soja nói, không cho thì cô ta sẽ giật. Anh cảnh cáo Soja, rồi buông tay ra. Soja vẫn lải nhải, nói bắp của họ chắc chắn sẽ bị cháy khét. Miệng lưỡi của Soja đúng là quá hỗn, cô ta không ăn được, thì ghen tức người khác, kẻ như vậy đáng bị dạy dỗ. Soja đúng là không biết sửa đổi.
lúc nào cũng chỉ nghĩ tới gây chuyện. Bà mẹ chồng hỏi con trai lớn bắp chín chưa, con trai lớn nói chắc là chín rồi. Anh bảo bà mẹ chồng đứng trông ở đây, cẩn thận kẻo bị xô ra giật mất. Anh vào bếp lấy nước. Ông bố chồng đi tới lò nướng, lấy bắp nướng ra, có vài trái thật sự bị cháy khét. Con trai lớn mang bình nước tới, bỏ bắp vào nước cho nguội, không thèm để ý tới xô ra. Con trai lớn lấy bắp ra, gọi Lê Minh Hô và ông bố chồng tới ăn. Xô ra biết họ không cho mình ăn, lại bắt đầu nghĩ kế xấu. Cô ta bế cặp song sinh đi vòng quanh sân, rồi tới chỗ ông bố chồng, bắt ông trông song sinh. Ông nói mình không rảnh, ông còn phải ăn bắp. Xô ra đặt song sinh xuống, nhân lúc ông không để ý, cô ta giật bắp định ăn, bị con trai lớn chạy tới chặn lại, không cho cô ta ăn. Xô ra nói, cô ta cực khổ trông con như vậy, tại sao không được ăn bắp? Con trai lớn nói với cô ta, bắp là do ông bố chồng mua, phải được ông đồng ý mới được ăn. Xô ra nói muốn ăn thì cứ ăn, cờ giỏi thì đuổi cô ta đi. Nếu bị đuổi, cô ta sẽ đi tìm Maria. Chỉ cần nhắc tới Maria, Xô ra liền nắm được thóp ông bố chồng. Ông hoàn toàn bị cô ta khống chế. Ông bố chồng cúi đầu ăn bắp, không còn ngăn cản Xô ra nữa.